Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món ăn của người Hàn Quốc rất được yêu thích, đó là món gà chiên giòn và mình sẽ sốt cay. Công thức này đó Diễm được chị Anh Thi Trần chia sẻ cho Diễm. Diễm cảm ơn chị rất là nhiều. Cách làm vô cùng đơn giản mà gà chiên xong á, giòn rụm luôn, ngay cả khi mình cho nước sốt vào để nửa tiếng vẫn còn giòn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món gà cay Hàn Quốc này với Diễm nha. Công thức này đó thì mình cần thịt gà không có xương, gà phi lê ha. Diễm dùng thịt đùi gà, mình dùng ức gà cũng được. Thịt đùi gà thì nó sẽ béo và nó ngon hơn. Mình cần 600g nha. Ở Na Uy á, mình mua một hộp như vậy là vừa đủ. Thịt gà họ lóc xương sẵn á, thì có những cái phần mỡ như vậy, mình bỏ ra ha. Nếu mà mình không có cân á, thì mình canh là 3 cái đùi trên của gà. Gà thì tùy mình thích nha, mình cắt thành từng miếng vừa ăn. Diễm thấy là mình cắt không có nên cắt to quá hoặc là nhỏ quá. To quá thì khi mà mình chiên á, cái miếng gà nó sẽ lâu chín. Còn nếu mà nhỏ quá thì mình chiên gà nó khô cũng không có ngon. Như vậy thì Diễm thấy rất là vừa nè. Để ướp vào gà đó thì Diễm có 2 cái tép tỏi. Diễm cân được khoảng 8g. Mình dùng cái đồ nghiền tỏi nè, mình nghiền cho tỏi nó nhuyễn. Còn nếu mà không có thì mình băm cho thật nhuyễn nha. Tiếp theo á, mình có thêm khoảng 5g gừng đã gọt vỏ. Thì Diễm cũng lấy cái đồ bào này nè, Diễm bào cái gừng ra cho nó nhuyễn. Nếu mà mình có bột tỏi hoặc là bột gừng á, thì mình thay thế mỗi loại 1 muỗng cà phê cũng được. Diễm có thêm ở đây là 1 muỗng cà phê ớt bột Hàn Quốc. Ớt bột Hàn Quốc á, thì giúp cho cái gà nó thơm và cái màu nó cũng đẹp nữa. Diễm dùng hiệu này nha, mình mua ở trong tiệm Việt bên Na Uy là có. Rồi mình cho thêm vào 1/2 muỗng cà phê tiêu. Rồi mình đeo bao tay vào, nhẹ nhàng đó mình trộn, mình bóp cho cái thịt gà nó thấm với lại tỏi, gừng, ớt và tiêu nè. Mình thấy thịt gà nó thấm đều hết như vậy thì mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy kín lại và mình để cho gà nghỉ từ 30 cho tới 60 phút là mình có thể mang đi chiên được. Trong thời gian này thì mình đi pha sẵn cái phần nước sốt. Diễm có ở đây là 2 muỗng canh tương ớt. Cái này là tương ớt Hàn Quốc nha. Diễm dùng cái hiệu này. Còn nếu tính ra gram á, thì Diễm ghi ở phần miêu tả video nha. Diễm có thêm ở đây là 1 muỗng canh tương cà chua. Cái này thì trong công thức của chị Anh Thi Trần không có. Nhưng mà tại vì Victor nhà Diễm ăn á, nó không có thích cái mùi tương ớt Hàn Quốc nhiều lắm, cho nên Diễm cho thêm. Và tiếp theo mình có 1 muỗng canh mù tạt. Mù tạt á, làm cho cái nước sốt nó có cái vị rất là đặc biệt luôn. Không có cay đâu nha. Diễm dùng hiệu này, mình mua ở trong siêu thị của Na Uy là có. Và mình có thêm 2 muỗng canh siro bắp. Nếu mà mình không có siro bắp, mình có thể thay bằng siro gạo nè, hoặc là mật ong cũng được, nhưng mà mật ong có vị nó sẽ ngọt hơn. Và cuối cùng mình cho thêm 2 muỗng canh nước. Rồi bây giờ mình khuấy cho cái phần sốt này nó thiệt là đều nha. Cái sốt này khi mà mình nếm nó sẽ có cái vị mặn và ngọt nhẹ. Nếu mà mình thích ăn cái vị ngọt đậm đà hơn á, mình có thể cho thêm mật ong hoặc chút xíu đường. Bột để chiên gà thì mình dùng bột chiên giòn làm sẵn cho nó tiện. Mình cần 150g. Diễm dùng cái hiệu này và một gói như vậy là 150g luôn. Mình cũng có thể mua bột chiên giòn hiệu khác á, hiệu này cũng được nè. Nhưng mà Diễm dùng á, thì Diễm thấy cái hiệu hồi nãy Diễm vừa quay á, nó ngon hơn, nó giòn hơn tí xíu. Và để pha bột chiên giòn đó thì mình cần 200ml nước nha. Nếu mà mình không có mua được bột chiên giòn làm sẵn á, mình có thể tự làm cũng được. Nếu mà mình muốn thì mình cứ nhắn lại, Diễm sẽ ghi công thức cho mình ha. Để bây giờ mình trộn cho bột nó đều nè. Đầu tiên á, có thể mình sẽ thấy hơi đặc, nhưng mà mình khoan hãy cho nước nha. Mình cứ trộn cho tới khi mình thấy bột nó loãng ra, nó không còn bị vón cục nữa, thì nó sẽ tạo thành một cái hỗn hợp sệt như vậy. Như vậy thì Diễm thấy rất là vừa nè. Đừng có loãng quá hoặc là đặc quá. Nếu mà mình thấy đặc quá thì mình có thể cho thêm tí xíu nước nha. Rồi mình chuẩn bị thêm 150g bột chiên giòn nữa. Mình cho ra dĩa như vậy. Để trước khi chiên á, mình tẩm qua sẽ giúp cho gà nó sẽ giòn hơn. Và mình chiên nó cũng không có bị văng dầu nhiều. Dầu để chiên á, thì Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Và nhiệt độ chiên của dầu á, tốt nhất là từ 160 cho tới 170 độ C. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm sẽ để số 7 để Diễm chiên khi mà dầu nó đã nóng đủ.
Thịt gà này Diễm đã ướp được khoảng 30 phút nè. Lấy ra thì mình sẽ lấy cái hỗn hợp bột nước hồi nãy đó, mình cho vào luôn. Cái này là tùy mình ha. Mình có thể lấy gà rồi mình nhúng qua cái bột nước này rồi mình tẩm qua bột khô, hoặc là Diễm thấy mình cho thẳng cái bột nước này vào chung với gà luôn, mình chiên nó nhanh, nó tiện hơn. Đó, mình cho vào thì mình trộn lên thật là đều nha, cho cái bột nước này nó thấm đều cái miếng thịt gà nè. Rồi khi chiên á, mình sẽ lấy một cái miếng thịt gà rồi mình tẩm qua bột khô. Mình tẩm qua thì Diễm thấy mình nên chiên liền ha, mình để lâu thì cái bột khô á, nó sẽ thấm ngược lại vào trong cái miếng thịt gà. Đó, và mình cứ lần lượt mình chiên thôi. Thịt gà Diễm thấy mình dùng thịt đùi gà thì mình chiên nó ẩm, nó mướt, nhưng mà cái miếng gà nó sẽ không có đẹp như là mình dùng thịt ức gà. Dầu chiên á, thì mình nên chiên ngập dầu thì nó mới giòn được ha. Đó, mình cho vào cho vừa đủ thôi, cũng đừng có nhiều quá, rồi mình đảo đều. Thời gian chiên á, thì khoảng từ 3 cho tới 4 phút. Mình thấy cái miếng gà nào nó vàng á, thì mình cứ vớt ra thôi. Cái này thì Diễm thấy nó vàng rồi nè. Và sau khi chiên hết lần thứ nhất á, mình xem ở đây. Nó có cái độ giòn nhưng mà thực ra chưa có giòn rụm đâu, nó chỉ giòn và nó xốp thôi. Vì vậy bây giờ á, mình sẽ mang mình đi chiên thêm một lần nữa. Cái này rất là quan trọng, giúp cho cái thịt gà nó giòn rụm và giòn rất là lâu. Chảo dầu này á, bây giờ hồi nãy Diễm để số 7 thì bây giờ Diễm sẽ tăng bếp lên số 8. Bếp Diễm có 9 số nha, để cho cái dầu nó nóng hơn. Khi mà mình cho gà vào mình chiên á, dầu nó không có thấm vào trong thịt gà lại. Đó, rồi mình cho một cái lượng gà vừa đủ thôi nha. Và mình đảo thiệt là đều. Lúc này mình chiên thì nhanh hơn, thời gian á, thì khoảng chừng 2 cho tới 3 phút à. Nếu mà mình thích gà nó giòn thiệt là lâu thì mình chiên cho nó vàng chút. Nhưng mà Diễm thấy vàng quá thì dễ làm cho thịt gà bên trong nó bị khô với lại không có ngon. Mình chiên nó vừa vàng là được. Đó, như vậy thì Diễm vớt ra nè. Rồi mình để ráo dầu. Như vậy rất là ngon luôn. Lúc mà ướp gà đó mình không có nêm muối hay là bột nêm, nhưng mà cái bột chiên giòn này nó có cái gia vị trong đó. Vì vậy khi mà mình ăn mình thấy cũng vừa lắm. Cái tô nhà Diễm nó ăn không như vậy thì nó đã nói rất là ngon rồi. Giòn rụm luôn và giòn rất là lâu. Rồi mình để gà ở đây ha. Bây giờ mình sẽ đi làm cái nước sốt để mình cho vào trong gà. Bắt một cái chảo nhỏ lên bếp nè. Diễm cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Tiếp theo là 1 muỗng canh tỏi băm thì khoảng 3 cái tép tỏi nhỏ. Mình để lửa lớn và bây giờ mình làm cho cái dầu này nó nóng và tỏi nó vừa thơm. Lưu ý là mình nghe cái mùi tỏi nó vừa thơm thôi, mình đừng có chiên cho nó vàng thì làm cho cái sốt nó có cái vị đắng không có ngon. Đó, như vậy thì Diễm cho liền cái phần nước sốt hồi nãy mình đã pha sẵn đó. Rồi bây giờ mình đảo đều ha, cho dầu nó hòa đều vào trong cái nước sốt. Theo công thức của chị Thi chia sẻ thì mình dùng 3 muỗng canh dầu, nhưng mà Diễm dùng 2 muỗng canh, tại vì Diễm thấy cái lượng dầu nó hơi nhiều, nhưng mà nếu mà 3 muỗng canh dầu sẽ làm cho cái miếng gà đó khi mà mình tẩm cái sốt nó sẽ lại càng bóng mướt hơn. Cái này là tùy mình chọn nha. Khi mà mình thấy nước sốt nó sôi lên như vậy thì mình nhắc khỏi bếp liền, mình đừng nấu lâu quá thì nó sẽ bị đặc lại nha, không có ngon. Và nhắc khỏi bếp thì mình cho liền vào trong cái gà nè. Để bây giờ mình sẽ xóc gà lên để cho cái nước sốt nó thấm đều đó. Sau đó Diễm sẽ dùng cái cây phết bột đó, giống như Diễm đảo cái phần dưới lên, tại cái nước sốt nó sẽ bị lắng bên dưới á, mình đảo sơ thôi. Mình làm nhanh tay để mình thấy cái nước sốt nó thấm đều, nó bao đều cái miếng thịt gà là được. Thật ra cũng không có cần kỹ quá ha. Rồi mình cho liền vào 1 muỗng canh mè đã rang vàng, rồi mình lại xóc lên một lần nữa. Vậy là mình đã xong. Gà này á, ngon nhất là mình làm xong mình ăn liền ha, hoặc là trong vòng 30 phút thì nó sẽ giữ được cái độ giòn. Tại vì mình đã tẩm cái sốt vào đó, còn nếu mà mình chiên mình để không thì gà nó giòn rất là lâu luôn. Món gà này á, Diễm thấy mình ăn không hay là mình ăn chung với cơm cũng ngon luôn. Khi múc ra thì mình cho ra dĩa nè, rồi hành lá đó mình cắt sợi và mình cho lên trên, nhìn hấp dẫn hơn và cũng thơm nữa. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm món gà cây Hàn Quốc thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Còn bây giờ Diễm sẽ thử miếng gà cho mình nghe nha. Giòn rụm luôn.